Trong video này, mình sẽ sử dụng tài khoản cái chay của mình free to play và đối đầu với những bot được đánh giá là cao hơn về mặt bằng so với hầm chứa của mình, như kiểu là Zephyr, Aegis. Đối đầu với những loại vũ khí mà chắc chắn là mạnh hơn so với mặt bằng chung hầm chứa của mình, đó chính là siêu pháo 16, khẩu bắn tỉa Ember Gun hay còn gọi là súng lửa đó. Và thậm chí là mình còn gặp cả dân nạp, hoặc cũng có thể đó là một người hạ lực chiến. Mọi người hãy xem đến cuối video này bởi mình tin nó sẽ rất hữu ích cho các bạn nhé, nếu như mà mọi người đang gặp khó khăn về bot. Xin chào, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Một tuần mới thật là nhiều năng lượng nha mọi người. Trong video mở đầu tuần mới hôm nay thì mình sẽ làm một cái video khá là đặc biệt về cái vấn đề là mọi người đang gặp phải, đó chính là những con bot mạnh hơn hầm chứa của các bạn. Về lý do thì mình sẽ nói sau. Chủ chốt video này mình sẽ gọi là một cái video truyền cảm hứng, cũng như là giúp các bạn có thêm nhiều cái gọi là tư duy tốt hơn, giúp mọi người có thể là cảm thấy rằng cái việc đối đầu ấy nó dù bot là như thế nào vẫn rất là dễ dàng, mọi người vẫn có những cái trận đấu thực sự là thoải mái. Trong khoảng thời gian gần đây thì mình thấy nhiều bạn có phản hồi với mình rằng bot nó mạnh hơn ấy. Tuy rằng mọi người hầm chứa có 1.000, 2.000 điểm sức mạnh thôi mà toàn gặp gọi là những cái thú dữ đấy, gặp những con bot mà nó có cái đồ ngon hơn mọi người rất là nhiều, mọi người rất dễ bị thua. Thì trong video này mình sẽ giúp các bạn có những cái tư duy để mọi người có những cái lối chơi tốt hơn đấy, sẵn sàng đối đầu ngay cả những cái con bot mà nó có những cái đồ đạc hơn mọi người nhé. Các bạn phải để ý như sau, cho dù là bot nó có những cái con gọi là hơn mọi người, ví dụ như kiểu các bạn hay nói với mình là các bạn gặp Zephyr này nó khống chế các thứ, rồi các bạn gặp cả những con khác, thì mọi người cũng phải biết rằng là cho dù là mọi người gặp những con ý thì cái lượng HP của nó cũng không phải là cái gì mà mọi người không thể tác động được. Đấy, nó vẫn gọi là đủ để mọi người hạ gục được những con bot ý. Bot sử dụng những cái loại vũ khí ngon hơn các bạn thì mọi người vẫn có cách để mọi người né tránh, mọi người tấn công lại những con bot ý, chứ không phải là nó khiến cho các bạn gọi là da là bay màu luôn. Và sau khi mà xem cái video này của mình ấy, thì mình tin tưởng rằng cái lượng kinh nghiệm mà các bạn tích lũy được sẽ nhiều hơn. Cho dù là các bạn đối đầu với bot ấy, thì cái lượng kinh nghiệm ý nó cũng giúp các bạn đối đầu với những cái người chơi khác. Cái tư duy mà mình truyền đạt cho các bạn ấy thì cũng giúp các bạn đối đầu với những cái người chơi nạp hoặc là những cái người chơi hạ lực chiến khác. Ở đây điều mà mình muốn nói đến nó rất là đơn giản thôi, cực kỳ là đơn giản, đó chính là bình tĩnh, không nóng vội. Đấy, toàn bộ nội dung video này chỉ đơn giản như vậy thôi, đó là bình tĩnh không nóng vội. Nhưng mà bình tĩnh không nóng vội như thế nào mới được? Đấy, nói thì chỉ đơn giản như vậy thôi. Đấy, mọi người chỉ cần bình tĩnh là được. Thì thế bình tĩnh là như thế nào? Ở đây mình phải thực sự nói với các bạn như sau. Có một cái điều mà khiến những con bot này nó mạnh lên trông thấy, đó chính là những cái người hạ lực chiến. Hiện tại game nó vẫn chưa có cái gọi là cái hệ thống chính xác để xử phạt những cái người hạ lực chiến. Bây giờ nếu như mọi người gặp một người hạ lực chiến nhá, mà mọi người vào đấy, mọi người tố cáo một người thì không sao, nhưng mà các bạn rủ cả clan của các bạn đi tố cáo một người ý, thì cái tỷ lệ cái người đó bị ban nick khá là cao. Ở đây thì mình chỉ gọi là khá là cao thôi, mình không dám nói là 100%, tại vì trường hợp này mình gặp nhiều rồi. Nhiều bạn tố cáo đã thành công và những người có cái nick hạ lực chiến ấy đã bị ban. Ban thì mình không biết là có phải vĩnh viễn hay không ấy, nhưng mà cũng bị cấm khá là lâu, hoặc có trường hợp cũng là cấm vĩnh viễn luôn. Thì đó là về cái vấn đề xử phạt, nó phải cần có nhiều người tố cáo cùng một cái nick gian lận thì mới được. Còn nếu mà chỉ đơn phương độc mã các bạn tố cáo thôi thì nó rất là khó. Bởi vậy game nó đã làm cho những con bot khỏe hơn. Những bạn ở khu lực chiến tầm 1k 2k than thở rằng gặp những con vũ khí khỏe này, những con khống chế khó chịu này, thì các bạn khó chịu như vậy thì những cái gọi là người hạ lực chiến ấy, những cái người chơi không đúng đắn ấy, thì người ta cũng gặp khó khăn như vậy. Đó, người ta hạ lực chiến nhưng mà không phải là đi ra gọi là cân hết cả bản đồ được. Bây giờ nó khó khăn hơn nhiều rồi, tại vì những con bot nó sẽ có cái sự cản trở lớn hơn ngày trước. Ngày trước nói thật với mọi người ấy, là những con bot nó chỉ như ruồi thôi. Đấy là mình nói thật là như vậy, nó như ruồi thôi, không có một gọi là cái sự phản kháng nào. Nếu như mà có những người hạ lực chiến xuống đó, nó không làm được cái gì luôn. Cấu rỉa thì được một chút, khống chế thì không có, không làm gì được cả. Thành thử ra là những người hạ lực chiến ấy
Ok, chúng ta sẽ cùng ngắm nhìn qua cái hầm chứa của mình nhé, rồi mình sẽ nói tiếp. Kia kìa, có cả bệ tên lửa 16 chứ không có đùa đâu, nó xả ra thì say sầm mặt mày luôn. Ở đây chính là cái hầm chứa của mình với mức lực chiến là hơn 2.000 chút xíu thôi, đấy, một chút xíu thôi. Và đây là một cái tài khoản cày chay của mình, free to play. Tất cả những gì mình có ở đây thì mọi người đều có thể có được. Đấy, tất cả những thứ vũ khí mình có ở đây. Tất nhiên là con kill shot thì ngoại lệ nhé, chúng ta không tính. Con kill shot thì chúng ta cần mở khóa thêm mới có, chúng ta cứ bỏ đi. Stalker, bóng lao rất khỏe. Airy, vòng cung rất khỏe. Đây là mình cho các bạn xem một chút thôi. Đó, kill shot với bệ tên lửa 6. Airy với cái vòng cung 6 này. Garden với đôi shotgun rất khỏe. Mình đã thể hiện rất nhiều trận đấu rồi. Đấy, Puma với cái pháo điện 8 rất khỏe. Mình đã thể hiện rất là nhiều cho các bạn rồi. Bởi vậy thì mình muốn nhấn mạnh là gì? Những gì mà mình có trong cái nick này thì mọi người đều có được. Và mọi người hoàn toàn có thể là đối phó được với những con bot ấy. Trận này thì mình gặp một anh bạn Nhật Bản, có một con Onyx. Thực sự là những con huyền thoại mà nạp ấy, hoặc là hạ thì nó đều rất là mạnh các bạn ạ. Lượng HP nó rất là lớn. Bởi vậy mọi người phải chơi cẩn thận, nhìn đoán đối phương. Mọi người hãy nhìn vào đối phương và mọi người hãy nghĩ rằng nếu mình là đối phương thì mình sẽ làm cái gì, và sau đó các bạn sẽ làm ngược lại. Nếu là đối phương sẽ dừng ở kia đó, nên mình sẽ đứng ở đây thôi để mình tránh cái trường hợp là mình chạy lon ton trên kia. Và mình thấy đối phương đứng đây thì mình lại đổi vị trí, bởi vì đối phương đang đứng kia ngắm đúng không? Chắc chắn là đứng ở kia ngắm rồi chứ còn đi đâu nữa. Đây này, ra tiếp đó, thấy không? Vẫn đứng ở đấy để ngắm và mình bắt top được và mình tấn công bay màu. Đơn giản đúng không? Đó, một con stalker với đôi vòng cung 6 ai cũng có thể mua được, mình tin tưởng là như vậy. Đấy, đầu tiên về cái lối chơi cẩn thận đó chính là đây, anh ta ra một con Onyx, thì mình chạy thôi. Không solo được thì chạy, đơn giản là như vậy. Nhưng mà rất tiếc ở đây mình đã bị một cái thế gọng kìm và mình đã phải chấp nhận là bỏ con stalker này. Được rồi, thì ở đây cái bước đầu tiên cho cái vấn đề mà chơi chơi thận trọng ấy, từ từ mình sẽ quay trở lại nói với con boss sau, các bạn cứ bình tĩnh. Đó, chơi thận trọng ở đây là gì? Đoán được đoạn này thì anh ta AFK thì phải, mình không biết. Đoán được cái đường đi nước bước của đối thủ, đoán được cái gọi là cái lối di chuyển tiếp theo của đối thủ, để từ đó mọi người sẽ có cái lối di chuyển khác, gọi là chặn đầu, khắc chế, hoặc là có những đợt tấn công bất ngờ. Anh bạn vừa nãy đứng ở đây để cam sẵn. Cái việc đứng ở đây thì mình cũng làm rất là nhiều rồi, mình không có gì là lạ cả. Với mỗi một cái bên vị trí xuất phát điểm thì lại có những cái vị trí đứng cam khác nhau. Bởi vậy đây một con Zephyr nhé, đơn giản thôi, giữ khoảng cách. Đấy, gặp một con Zephyr giữ khoảng cách, các bạn cứ hiểu là tối đa cái khoảng cách chúng nó có thể khống chế các bạn là 30. Đấy, tùy thuộc vào những con nó có thể trang bị cái ghép tăng tầm, nhưng mà cứ tầm 30 hơn chút xíu là an toàn, là ok, là thôi rồi. Không bao giờ mà các bạn có thể sợ bị khống chế cả. Các bạn gặp sớt đúng không, thì hãy cố gắng có một con Guardian, hoặc đơn giản là hãy đứng gần nhiều con boss vào thì mọi người sẽ có cơ hội để xử lý những con shot đó. Đoạn này thì mình sau khi xử lý con kill shot này, đây mình cũng gặp kill shot đây, hoàn toàn bình thường, không sao cả. Mình gặp một con nhện, nó cầm khẩu em và nó đã hạ gục một con stalker bên mình. Đơn giản thôi, bắn xong rồi nấp. Đấy, bắn xong rồi nấp, hãy để những con boss bên mình làm hàng rào, những cái hàng rào có thể tấn công và cấu HP của boss đối thủ cũng như là đối thủ, và chúng ta sẽ lợi dụng những cái tình huống đó, đợi nạp đạn, đợi có kỹ năng và đi ra tấn công tiếp, đơn giản đúng không? Thì mình quay trở lại nói về những con boss nhá. Các bạn phải nhớ rằng là bây giờ cái người hạ lực chiến sẽ gặp khó khăn hơn rất là nhiều khi mà hạ xứng cái mức gọi là 2k 1k lực chiến này. Mọi người than thở rằng boss khỏe hơn khi các bạn đối đầu, thì hạ lực chiến cũng sẽ gặp khó khăn khi mà đối đầu với những con boss này. Các bạn đừng nên gọi là ôi dồi ôi than thở sao nó boss nó khỏe thế, và hãy nghĩ rằng là bên kia có boss khỏe thì bên mình cũng có boss khỏe. Hãy lợi dụng những con boss ý làm những cái vũ khí khác để các bạn tấn công. Hãy lợi dụng những con boss làm những cái bức tường biết di động, những bức tường có hỏa lực để các bạn lợi dụng tấn công đối thủ. Đấy, chứ đừng nghĩ đơn giản là các bạn chỉ có 5 con robot. Đấy, đừng nghĩ là các bạn chỉ có 5 con robot, mà hãy nghĩ rằng tất cả những đồng đội, những boss trong trận đấu thuộc phe các bạn đều là khiên, đều là vũ khí của mọi người. Và hãy lợi dụng điều đó để lấy cái sự khống chế, để lấy sát thương và kết liễu đối thủ, đúng không? Mọi người nếu mà suy nghĩ được như vậy thì cái việc chơi game của các bạn nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Nếu mà đi lẻ bắt lẻ được, tự tin về hỏa lực của các bạn thì ok. Còn nếu mà cảm thấy hỏa lực chưa đủ, hãy đi sau những con boss như kiểu là Airy, như kiểu là Sentinel, hoặc đi sau những con Brickhouse,
hoặc là đi sau những con quá hỏa lực lớn. Ví dụ các bạn thấy rằng trong đội hình của các bạn có một con boss nó có M16 chẳng hạn, hoặc là nó có những cái khẩu sốc sát thương như kiểu Ember Gun, hoặc là những khẩu shotgun các thứ ấy, minigun sấy các thứ, thì hãy lợi dụng nó để nó cấu HP của đối thủ và các bạn sẽ là người kết liễu đối thủ. Ok, nếu như mà gặp hạ lực chiến ấy, hạ lực chiến sẽ có cái xu hướng gọi là đây, trận này thì có Zephyr các thứ này rất là đông đủ luôn, Ember Gun 12 này, đó Ember Gun 12 này, bên ta có gì bên kia cũng có như vậy. Bởi vậy hãy lợi dụng những con boss làm hỏa lực của các bạn, hãy lợi dụng những con boss làm bức tường của các bạn đấy, để nó khống chế, và việc của bạn là cấu rỉa hoặc kết liễu. Ở đây lại một lần nữa mình không đi ra cột mốc kia, bởi vì mình biết rằng sẽ có người đi ra cột mốc này và mình chỉ cần đợi và mình tấn công. Đây này, anh ta đã đi ra và xả này, bùm, bắn máu. Các bạn thấy không? Hãy đặt mình vào vị trí của đối thủ. Khi mà các bạn xuất phát điểm từ bên kia thì các bạn có chiếm cứ điểm trung tâm này không? Cho dù là nếu mà một người chơi cẩn thận các bạn sẽ không chiếm, nhưng mà với đa số suy nghĩ đại trà thì người ta sẽ chiếm, người ta sẽ chạy cố gắng chiếm cái này. Và việc các bạn là gì? Hãy đợi sẵn, hãy là một con thú đi săn mồi, rình rập con mồi đến với cạm bẫy mà các bạn răng ra sẵn và chỉ việc gọi là tấn công mà thôi. Bởi vậy cái việc đầu tiên mà mình muốn nói về bot nó khỏe là nó một phần nó cũng giúp các bạn. Đúng là bot khỏe cũng gây cản trở cho các bạn, nhưng mà bot khỏe nó cũng giúp các bạn cản trở được những cái người chơi khỏe bên kia, những người chơi gian lận bên kia cũng sẽ gặp khó khăn. Việc của các bạn là gì? Hãy chơi cẩn thận hơn, hãy bình tĩnh hơn, hãy lợi dụng những con bot của team các bạn, và biến nó thành những cái bức tường có hỏa lực để tấn công cũng như là áp chế đối thủ bên kia, và mọi người sẽ chơi game dễ dàng hơn. Chơi cẩn thận thì đó cũng chính là gọi là tính cái nước đi của đối thủ, và từ đó mọi người đưa ra những cái phương hướng của các bạn khác với cái nước đi đó, gọi là counter đấy, để các bạn có thể gọi là ao nhây được đối thủ để giúp các bạn chơi tốt hơn. Thì khi đó mình tin tưởng rằng việc chơi game của mọi người sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều nha. Còn một cái điều nữa mà mình quên, mình chưa nói trong nhiều video mà mình nói về cái vấn đề chống lại hạ lực chiến ấy, thì mọi người hãy cố gắng, mình đã nói rồi, cảm thấy bản thân không đối phó được với người hạ lực chiến ấy thì hãy thoát trận. Đấy, hãy thoát trận để giữ cho mình một cái cảm giác thoải mái. Thì hãy thoát trận và mọi người có thể là cố gắng đánh những trận đấu gọi là bình thường đi. Đấy, những trận đấu cột mốc bình thường đi, hoặc 2v2 dễ dàng đi. Đấy, cố gắng tìm kiếm những trận đấu mà ít nhất là nó không gặp người hạ lực chiến, để các bạn không cần phải đối phó quá là nhiều. Và hãy cố gắng tích lũy cho mình một cái lượng tài nguyên và lên những cái khung lực chiến cao hơn. Ở đây đó chính là 5k lực chiến. 5k lực chiến mình thấy là cái mức lực chiến mà mọi người coi như đã trở thành từ một chú mèo đi, đã trở thành một con gọi là tạm gọi là một con hổ đi. Đấy, cứ gọi là một con hổ thực sự đi, thì mọi người sẽ không còn lo ngại về hạ lực chiến nữa. Tại vì sao mà mình cứ bảo mọi người là 5k lực chiến mình mới cosplay, thì mình thấy rằng là cái mức 5k lực chiến ấy là một cái mức mà mình cảm thấy rằng là các bạn đã cứng cáp rồi. Đấy, đội hình của các bạn ngon rồi, các bạn có Eri phóng đĩa này, các bạn có Panther này, các bạn có Guardian này, các bạn có Killshot này, vũ khí đa dạng, bệ tên lửa, phóng lao các thứ. Đấy, có những bạn đã mua được cả siêu pháo này, có những bạn thì nạp tiền mua khẩu em thì mình không nói, có những bạn mua siêu pháo và các thứ, thì mình thấy rằng cái mức 5k lực chiến ấy là cái mức mà mọi người đã gọi là đủ vững chãi để có thể chống lại rồi. Và hơn hết là người ta hạ lực chiến ấy, người ta chẳng có hạ xuống mức 5k đâu, mà người ta hạ xuống mức gọi là 1-2k thôi. Bởi vậy mức 5k cũng là cái mức mà mọi người tự tin là có những trải nghiệm thực sự là tốt nhá. Lúc đấy thì mọi người sẽ chỉ gặp những người chơi kinh nghiệm hơn thôi, đến những người chơi gọi là có nhiều kinh nghiệm hơn, gặp những trận đấu nó khó khăn hơn về cái mặt kỹ năng nha. Người ta thì cũng có câu rồi, nước trong thì không có cá, mà người tốt quá thì không ai chơi, đúng không? Đấy, người tốt quá thì không ai chơi, đúng không? Thật ra thì câu này thì kiểu là một câu trong Táo Quân thôi. Đấy, nước trong thì không có cá, mà người tốt quá thì không ai chơi, đúng không? Đó là một cái câu mình muốn gọi là áp dụng vào cho những cái bạn mà hạ lực chiến. Nhưng bạn ấy nói rằng bạn ấy gặp khó khăn khi gặp bot khỏe này, các bạn ấy gặp những đối thủ mạnh hơn này, các bạn ấy quá là bận việc, các bạn không chơi được nên các bạn phải hạ lực chiến để cày cho nhanh. Mình nhắc lại, mình không lên án, nhưng mà đối với mình ấy, đó cũng chỉ là lý do mà thôi. Cái nick cái chay này của mình ấy, thì mình sẽ cho các bạn thấy rằng không hạ lực chiến vẫn chơi tốt, vẫn chơi khỏe,
Đấy, chỉ cần các bạn có một cái lối tư duy tốt thôi, chơi cẩn thận thôi là mọi người sẽ chơi ok. Tất nhiên là không phải là chơi 100 trận là thắng cả 100 trận, nhưng mà mình đảm bảo rằng các bạn sẽ có cái trải nghiệm tốt, các bạn sẽ có những trận đấu hay. Đấy, không phải là chơi 10 trận thì 9 trận thua, điều đó là không bao giờ xảy ra khi mà các bạn có một cái lối chơi tư duy cẩn thận nhá. Được rồi, một cái video mà mình tin rằng sẽ giúp rất nhiều bạn đang gặp khó khăn khi mà gặp bot này, hoặc cũng có thể gặp hạt là chứng hoặc dân nạp, thì mọi người hãy nhớ cái lối tư duy rằng là hãy chơi cẩn thận. Chơi cẩn thận ở đây là gì? Hãy gọi là đặt mình vào đối thủ. Nếu như các bạn là đối thủ bên kia thì các bạn sẽ làm gì? Sẽ làm gì? Như kiểu đây này, mình đứng ra mạn tàu này đúng không? Thì mình đối thủ bên kia ném cối thì chắc chắn là cứ ném vào mình, thì mình lại đi vào đây thôi, đơn giản. Mình đi vào đây và mình biết là anh bạn kia đang cầm cối đúng không? Cầm cối thì là không chơi cận chiến được, mà không chơi cận chiến được thì mình lại là mình ăn thôi chứ còn gì nữa. Đây nhá, này. Đó, các bạn thấy không? Đơn giản đúng không? Thì mình cũng vẫn phải nói lại là không phải là cứ chơi tốt là 10 trận thắng cả 10, thua là vẫn có, thắng thua là chuyện bình thường. Nhưng mà không phải là thua nhiều hơn thắng các bạn nhé. Không phải là thua nhiều hơn thắng mà là phải thắng nhiều hơn thua thì nó mới gọi là ok. Được rồi, thì một cái video mình xin nhấn mạnh lại lần nữa là sẽ giúp mọi người có những gọi là cái lối tư duy để các bạn chơi tốt hơn nếu như các bạn đang gặp khó khăn khi mà đối đầu với những con bot khỏe. Đấy, nhắc lại, bot khỏe thì bên kia cũng sẽ gặp khó khăn thôi. Mọi người hãy chơi từ từ, bình tĩnh, lợi dụng những con bot làm những gọi là bức tường, biết khống chế, biết tấn công để các bạn lợi dụng điều đó các bạn tấn công lại nhé. Và bot khỏe nó cũng gọi là giúp mọi người chống lại những cái người hạ lực chiến rất là tốt để các bạn không bị là hành sấp mặt khi mà những người hạ lực chiến xuống càn quét các bạn. Tới giờ các bạn chả thể làm gì được ok. Và một điều nữa đó để các bạn chơi tốt đó chính là hãy chuẩn bị cho mình một list nhạc thật là chiến nha. I like to get paid, that's why I work every day. I'll be making money till I'm in my grave, don't care what they say. I'll buy time with my money, laugh into the bank cause it's funny. The money keep coming, I manifest it. Sing these lyrics and you'll get it. I'm the bank, come invest it. I get tracked and I have it. Money finds me attractive. I'm the type to make commas, turn a profit. I'm the boss, Willy Wonka, but it ain't chocolate. Yeah, I'm just being honest, I work for this shit. I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip. I'm just coming with the rawness. I gotta admit that I'm usually modest, but I work hard for my shit. I'll do the work, yeah, I'll do it till it hurts. I'll invest in my future, I'll invest in the purse. I wanna be so rich, life changes, and I don't ever think about how much I just pay it. Yeah, it's the dream, the American dream. Live on top, don't stop till you got everything. But there's balance, cause this life is a challenge. You gotta live in the now while building up the talent. I'm the type to make commas, turn a profit. I'm the boss, Willy Wonka, but it ain't chocolate. Yeah, I'm just being honest, I work for this shit. I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip. I'm just coming with the rawness. I gotta admit that I'm usually modest, but I work hard for my shit. It's not about the destination, it's about the journey. So keep working till it's hurting, cause that's when you start deserving everything you want, everything you need. Trust the process, yeah, you got this. Keep on working till you bleed. Yeah, I've been there, yeah, I've done that. 10 long years of breaking my back, but now I'm up here, never looking back. I got more dreams that I wanna go attack. Keep on going, keep on moving, never give up. I'll keep going, I can prove just what I'm made of. I got that fire in me, got that desire in me. I'm never tired, I'll be pushing till I'm finally free. I was made to break away from the pack, to challenge, to fight, and to carve my own path. This world wasn't made for the weak.